Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày cách làm vỏ bánh su kem dài. Có thể làm giống như là vỏ bánh su kem tròn. Mình đã làm trước đây, tuy chỉ khác nhau là hình dáng, dài và tròn, nhưng mà bánh su kem eclair dạng dài, mình thấy nó nướng khó hơn là dạng tròn. Bánh làm thế nào để nở mà bên trong nó rỗng, nhưng mà không được nở quá để rồi nứt và xẹp. Công thức mình làm hôm nay thì không xài đường hay sữa. Bạn thích thì bạn có thể thêm vô 1 teaspoon đường. Và sữa thì bạn có thể thay thế một nửa nước bằng sữa. Công thức mình ghi trên màn hình, bạn có thể ghi lại. Và bây giờ mình mời các bạn theo dõi cái cách của mình làm. Nước mình cho vô một cái nồi. Rồi sau đó mình sẽ cho bơ đã được làm mềm ở nhiệt độ phòng rồi. Mình vặn lửa, mình nấu lên. Cho vô một tí xíu muối. Nước ở trong đó là 110g, mình nhắc lại. Bơ là 55g. Muối đó là một tí xíu thôi. Rồi mình khuấy liên tục để cho cái bơ nó được tan ra trước khi nước sôi lên. Lửa thì để lửa trung bình. Khi mà nước đã sôi lên rồi thì mình tắt lửa và mình cho bột. Bột là bột bánh mì mình xài là 65g, mình cho ào vô một lần rồi mình quậy thiệt là mạnh, liên tục. Nếu mà bạn khuấy không kịp, lúc đó mình đã tắt lửa rồi nhưng mà mình vẫn để nồi trên bếp, nếu mình khuấy không kịp thì mình dỡ cái nồi lên. Tại vì nếu mình khuấy không kịp thì nó dính vô nồi, nó xít xuống ở dưới. Thì mình khuấy, thấy cái phần nào mà còn hạt bột mình lấy cái spatula này mình ép nó xuống cho bột nó tan ra. Sau khi mà mình thấy bột nó đều đều rồi thì mình bắt đầu mình vặn lửa trở lại để cho bột nó hóa hồ, nó chín luôn. Cỡ khoảng là từ 1 tới 2 phút. Lửa là lửa trung bình hoặc là thấp. Sau khi mình thấy bột nó đã là trong đều hết rồi thì mình thấy nó còn lại một lớp màng mỏng Tại vì cái nồi của mình là stainless steel, là inox inox mà. Rồi khi mình đổ bột ra tô thì mình trang nó ra cho nó mau nguội. 2 cái trứng gà cân bỏ vỏ đi rồi thì cỡ là 101g, 110g. Mình dùng cái đĩa mình đánh cho nó tan ra. Xong rồi thì mình cái bột hồi nãy thì mình bỏ vô vừa rồi, nhưng mà cho chắc ăn thì bạn nhắm nó còn ấm ấm là được. Khoảng cỡ 140 độ F, tức là cỡ 60 độ C thì mình cho trứng vô. Trứng bạn có thể cho nó vô 2 hoặc 3 lần, còn mình thì chia ra làm 3 lần. Sau khi mỗi lần cho vô như vậy mình trộn cho đến khi đều rồi mình bỏ tiếp cái đợt trứng tiếp. Lúc mới đầu đổ trứng vô thì bạn thấy nó trứng đây đường trứng, bột đây đường bột, nhưng mà đừng có lo, mình làm chập lên nó cũng quyện vào nhau Mình làm đến khi nào, trộn cho đến khi nào mà nó giống như là cái bột khoai tây khoai tây tán nhuyễn là được. Sau khi mà mình trộn tới trộn lui, trộn xuôi trộn ngược rồi thì mình bắt đầu mình kéo bột lên. Chưa được, kéo lên đến khi nào mà mình thấy nó phẻo, nó nhẽo xuống cái giống như cái lưỡi nhọn hình chữ V là được. Cũng chưa được nó
nó còn cứng quá. Nếu mà mình làm nhiều lần như vậy mà nó vẫn không chịu nhẽo xuống á, vẫn còn cứng như vậy á, thì các bạn có thể là thêm trứng vô. Nó được cái vậy, nếu khô á, thì các bạn có thể thêm trứng, nhưng mà nếu mà nó ướt á, thì các bạn không có thể nào mà thêm bột, bởi vì bột đã chín rồi. Bạn thấy mình thử, ngoài cái vi test ra, mình còn thử lấy cái tay mình quẹt nó. Nếu mà nó ra một cái đường rãnh mà nó còn nguyên cái đường rãnh, nó không chảy xuống là bột mình là vừa. Nhưng mà mình không có thò tay vô, mà mình dùng cái spatula nhỏ để mình quẹt ngang qua cái, nó còn y cái đường rãnh là ok. Bây giờ thì mình chuyển bột qua cái bao bắt bông kem. Trong cái bao bắt bông kem này mình đã tra cái đuôi vô rồi, cái mũi bắt bông kem á. Mũi này là gọi là Star Tip 6B, là mình có nhiều loại, nhưng mà mình xài loại này tại vì ở chỗ mình nó bán á. Mình bắt dài khoảng là 1 tấc, tức là 10 cm á. Bây giờ là mình đã rồi, coi như là bật lò lên rồi, bật lò lên 375 độ F, tức là 190 độ C. Các bạn thấy mình bắt vậy á, chứ lát mình đẩy mình làm lại, bởi vì kinh nghiệm mình nướng rồi á, thì mình thấy nếu mà mình bắt ốm quá, tại vì cái đuôi này á nó có rãnh sâu á, mình bắt ốm quá thì khi mình nướng á, nó dễ bị xẹp lắm. Bạn thấy lát cái mình sửa lại nó mập hơn, mình cho nó đi chậm chậm á. Mình bắt được 12 cái như vậy. Nó có bán cái hình để mình bắt á, nhưng mà tại mình cũng không làm thường xuyên, cho nên mình dùng cái macaron này để mình làm. Lát bạn thấy không, mình sửa lại cho nó mập mình bắt lại á. Nếu bạn làm hư á, đừng có lo múc bỏ vô bao làm lại bao nhiêu lần cũng được, nó không phải sợ mà chảy hay là gì hết. Sau ấy bạn có thể nhúng tay bằng nước rồi mình quẹt cái đầu cho nó mướt lại, còn mình có cái silicone này mình rờ nó cũng. Mình sẽ nướng 375 độ F, tức là 190 độ C đó, 10 phút. Xong rồi á thì mình hạ lò xuống, nhiệt độ là 350 độ F, mình nướng 30 tới 35 phút, tùy theo các bạn thấy nó vàng. Bạn thấy không, nó xẹp rồi phình lên, nó phình lên. Rồi sau khi nướng xong á, mình để trong lò cỡ 15 phút, mình để rồi mở cửa hé á. Đó, ở phía dưới là nó cũng nó thẳng đẹp đẽ đó. Có cái này là cái sau cùng mới mình móc đi móc lại mình làm á, nhưng mà nó cũng mình tưởng là hư rồi, nhưng mà thấy ra cũng ok. Trên bảng là cái màn hình này là làm kem là kem Diplomat Cream á, là mình làm trước rồi, thì mình chỉ để cái công thức. Mình sẽ đưa cái link ở phần mô tả cho các bạn nào muốn làm thì làm. Còn chủ yếu của công thức này thì mình làm cái vỏ bánh á. Bây giờ thì mình bóp kem xuống, rồi mình cắt cái nhọn nó đi. Mình thử là nó có lỗ hổng ở bên trong không á. Mình cắt cái này là cái mà sau cùng á, cái mà cái bánh mà cứ làm tới làm lui còn dư ở trong máy, cái mình lấy ra mình bóp quặn quẹo vậy mà nó cũng hỏng, nó cũng đẹp á. Rồi thì mình tiếp tục, mình sẽ là đục cái lỗ ở dưới rồi bơm kem vô, thử thêm cái nữa cho chắc ăn, chứ lỡ nếu mà nó đặc rục á, thì mình đâu có bơm kem vô được, thì nó vẫn được thấy ra, coi như là trống hỏng thành công. Rồi bây giờ mình đục cái lỗ, đục nhẹ nhẹ chứ không thôi là nó tọt luôn ra phía sau, mình bị mấy cái luôn á. Khơi nó ra, mà nó không ra thôi cho nó nằm ở trong luôn. Cái làm kem, các bạn thích cái bánh này chủ yếu mình làm cái vỏ, thì nếu mà các bạn thích trang trí nó thêm bọc sô-cô-la hoặc là bọc đường bột, hay là mình thấy họ trang trí đủ họ bán đó, bị bể ra
tút ra phía sau luôn. Muốn còn cái này mình làm đơn giản nhất đây. Nó đơn giản vậy chứ nó cũng đòi hỏi cái sự tỉ mỉ lắm. Nướng lạng quạng ở trong ruột đặc queo hay là ở phía sau bể nứt rồi tùm lum. Rồi bây giờ thì mình đục lỗ xong rồi thì mình bóp nó vô. Công thức này là công thức giảm thiểu tối đa đơn giản nhất. Nếu mà các bạn chưa bao giờ làm thì đây là công thức để cho các bạn thực tập. Là cái số lượng ít đó, còn mình làm ăn thì tùy theo cái trong gia đình mình ăn nhiều hay ít. Còn mình luôn luôn làm với công thức thực tập, tức là công thức mà xài ít nguyên liệu nhất có thể. Bơm cho đầy vô trong, mình lắc nhiều khi mình phải lắc cho nó tụt xuống. Lát mình phải quẹt lại cho nó cho láng cái mặt đó. Bạn thấy bên tay trái của mình là cái có đường á, cái màu nó đậm hơn. Có đường mình cho bỏ vô 1 teaspoon đường. Đó, cái đó là cái có đường á, thành cái mình nướng nó màu vàng. Đây mình cắn thử cái các bạn coi, nó xịt ra. Mình làm công thức của mình hồi nào cũng là lạc hơn bình thường. Thì các bạn muốn ngọt thì các bạn thêm vô cỡ 10% đường nữa. Như vậy cái công thức để làm bánh su kem dạng dài eclair đến đây là xong. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.